Xin chào các bạn, trước khi khám phá video hôm nay thì theo bạn, chiến đấu cơ của Mỹ hay Nga là mạnh nhất hiện nay? Hãy comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Khi nói về các loại vũ khí quân sự bay, bên cạnh những quái vật bầu trời như B-2 Spirit, B-52H hoặc chiến đấu cơ thống trị bầu trời F-35 hoặc Su-57 thì còn tồn tại những chiến đấu cơ tí hơn. Dù cực nhỏ, song chúng lại có vỏ, với vũ khí được trang bị hạng nặng. Uy lực tác chiến rất mạnh, có thể khiến kẻ thù phải khiếp sợ. Các bạn đã nghe nói đến McDonnell XF-85 Goblin hay Yakovlev Yak-15 chưa? Đây đều là những chiến đấu cơ mini được xếp hàng khủng nhất. Nó còn đáng sợ như thế nào thì bạn hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 10 chiến đấu cơ nhỏ nhất thế giới nhưng cực mạnh, khiến quốc gia nào cũng sợ nhé. 10. AT-6 Wolverine. Đầu tiên trong danh sách này là AT-6 Wolverine, một loại chiến đấu cơ hạng nhẹ và kiêm chức năng trinh sát, giám sát và tình báo. AT-6 Wolverine có chiều dài chỉ 10,1m, cao 3,2m, sải cánh 10,4m, diện tích cánh 16,60m², được làm bằng vật liệu composite. Khung thân có trọng lượng cơ bản là 2.671kg. Cho phép máy bay có thể cất cánh hoặc hạ cánh với trọng lượng tối đa 4.536kg. Tuy nhỏ nhưng AT-6 Wolverine có thể mang hơn 13 loại vũ khí đa năng và chính xác như bom dẫn đường chính xác bằng laser, tên lửa, rocket dẫn đường bằng laser. Nhẹ, linh hoạt, ít bộc lộ dấu hiệu nhiệt so với máy bay phản lực, cũng như được tích hợp các thiết bị điện tử khá hiện đại, bẫy nhiệt, mô đun gây nhiễu, nhiều loại vũ khí. AT-6 Wolverine là giải pháp và phương tiện lý tưởng để tấn công mục tiêu trong các nhiệm vụ chiến đấu cường độ thấp. Chiến Horn Texas Pocket Fire. Tiếp theo sẽ là chiến đấu cơ Horn Texas Pocket Fire, loại tiêm kích hiện đại hạng nhẹ trên thế giới. Horn Texas có chiều dài 13,2m, sải cánh 8,2m, cao 4,4m, tốc độ tối đa 1.920km/h, với trọng lượng không tải 6,5 tấn, trọng lượng cất cánh tối đa 13,5 tấn. Dù nhỏ, nhưng LCA Texas thiết kế với 8 giá treo mang được 4,2 tấn vũ khí, gồm tên lửa không đối không, tên lửa không đối đất tầm xa, tên lửa chống tàu, bom dẫn đường. Máy bay chiến đấu Texas có thể sử dụng được tất cả các chủng loại vũ khí, dành cho tiêm kích hạng nhẹ của Nga và phương Tây. Với ưu điểm nhỏ và nhẹ nhất trong các loại máy bay chiến đấu siêu thanh đương đại, độ linh hoạt trên không rất cao, Horn Texas trở thành ác mộng của các căn cứ hải quân và không quân ven bờ của đối phương bởi sức mạnh hủy diệt đáng gờm của nó. De Havilland Vampire Spider-Crab from Mars. Một trong những chiến đấu cơ mini mạnh nhất thế giới không thể bỏ qua chính là máy bay chiến đấu phản lực Macaron, De Havilland Vampire. Nghe cái tên thôi đã thấy đáng sợ rồi đúng không nào? Đây là máy bay chiến đấu phản lực thứ hai do Không quân Hoàng gia Anh sản xuất trong Thế chiến thứ hai. Ngoài việc được sử dụng bởi Không quân Hoàng gia và Hàng không Hải quân Hoàng gia, nó còn được xuất khẩu sang nhiều quốc gia như Thụy Sĩ, Canada, Ai Cập. Dù ra đời khá lâu, nhưng nếu ở thời điểm đó thì Macaron chính là một trong những con ma có sức mạnh khủng khiếp. Dù có thân hình bé nhỏ, nhưng De Havilland Vampire được trang bị 4 khẩu pháo 20mm, 8 quả rocket và 2 quả bom. Nói về chiến tích của nó thì tháng 12 năm 1950, Macaron FB Mk5 từng tấn công quân du cấp bán đảo Mã Lai. Năm 1954, FB Mk9 của Macaron được sử dụng để đàn áp cuộc nổi dậy ở Kenya. 7. Atlas Holdings. Có lẽ ít người biết rằng Nam Phi là quốc gia có nền công nghiệp quốc phòng không thua kém gì các quốc gia tiên tiến. Họ có thể sản xuất máy bay, xe tăng và các vũ khí công nghệ cao. Máy bay trinh sát Atlas là một trong số đó. Máy bay được trang bị hệ thống điện tử hiện đại, bao gồm hệ thống cảm biến tối tân, kết hợp với các camera độ phân giải cao, camera hồng ngoại. Chúng sẽ làm nhiệm vụ thu thập dữ liệu dưới mặt đất. Điều đặc biệt là những chiếc máy bay này có thời gian bay liên tục tới 10 tiếng trên không trung. Và khi cần thiết, Atlas có thể biến thành phiên bản cường kích mặt đất hạng nhẹ nguy hiểm chết người. Với khả năng mang pháo 20mm, tên chống lửa tăng, rocket và cả các loại bom nhỏ không điều khiển. Atlas được cho là khắc tinh của các loại tội phạm như ma túy, cướp biển. Ngoài ra, người ta còn sử dụng Atlas để bảo vệ rừng, tuần tra biên giới và bảo vệ các cơ sở kinh tế quan trọng, dàn trải như đường ống dẫn dầu. Ngay sau đây sẽ là một loại đại diện mini đến từ cường quốc Nga. 6. Mikoyan Guveric MiG-9 Fago. Nga từ bao đời nay đã là một cường quốc quân sự, thế nên việc chiến đấu cơ Mikoyan Guveric MiG-9 Fago nằm trong danh sách này không gì là khó hiểu.
Mi-29 là máy bay chiến đấu phản lực đầu tiên được phát triển bởi phòng thiết kế Mikoyan Gurevich trong những năm đầu tiên sau chiến tranh thế giới thứ hai. Nó sử dụng động cơ phản lực BMW 003 do Đức chế tạo. Mi-29 được thiết kế hoàn toàn bằng kim loại. Cánh thẳng đơn giản với những cánh tay được xẻ rãnh và cánh đuôi có hình tam giác. Chiến đấu cơ này được trang bị vũ khí gồm một khẩu pháo 37mm và hai khẩu pháo NS-23 23mm. Với hỏa lực không phải dạng vừa, Mi-29 được dùng cho vai trò tấn công mặt đất rất hiệu quả. 5. Embraer Super Tucano A29. Mặc dù mang trong mình hình dáng lạc hậu mà theo người ta hay trêu là máy bay bà già, thế nhưng trang thiết bị của chiếc cường kích này lại rất hiện đại, vậy nên cái gì cũng không thể nhìn bề ngoài mà đánh giá được nhé các bạn. Máy bay có kích thước khá nhỏ gọn với chiều dài 11,38m, sải cánh 11,14m, trọng lượng cất cánh tối đa 5.400 kg. Cương kích A29 Super Tucano được trang bị gồm một pháo 20mm lắp dưới thân, có thể bắn 650 viên đạn trên phút. Dưới mỗi cánh có một súng máy hạng nặng FN Hector 12,7mm và một súng máy nòng xoay M134 7,62mm, tốc độ bắn 3.000 viên đạn trên phút. A29 cũng được trang bị rocket không điều khiển 70mm, tên lửa không đối không AIM-9L Sidewinder, tên lửa không đối đất AMG-65 Maverick và bom dẫn đường chính xác. Tổng khối lượng vũ khí là 1,6 tấn. Đảm bảo đối thủ nào mà đụng vào thì chỉ có banh xác. Chính vì thế mà những nhóm phiến quân có năng lực phòng không hạn chế thường không dám lên tiếng khi có sự xuất hiện của A29 Super Tucano. 4. Yakolev Yak-15. Thêm một đại diện đến từ xứ sở Bạch Dương, chiến đấu cơ mini mang tên Yakolev Yak-15. Đây là một trong những loại máy bay tiêm kích phản lực đầu tiên của Liên Xô và là máy bay tiêm kích hoạt động nhanh nhẹn nhất được chế tạo trong thời gian này. Yak-15 có chiều dài 8,70m, sải cánh 9,20m, chiều cao 2,27m. Trọng lượng rộng của máy bay là 1.852 kg, trọng lượng cất cánh 2.742 kg. Nó sử dụng động cơ Junko Zumo 004 của Đức, cùng với chiếc Saab 21R của Thụy Điển. Yak-15 là một trong hai máy bay phản lực được chuyển đổi thành công từ máy bay chạy bằng piston. Mặc dù vẫn còn tồn tại một ít hạn chế, nhưng Yak-15 vẫn được đánh giá là hoạt động linh hoạt, dù thân hình khá nhỏ bé. Việc được trang bị hai pháo 23mm Nuderman Suranov NS-23 cũng giúp Yak-15 trở thành một trong những chú bé có sức mạnh khủng, y như cậu bé khỏe nhất nước Nga Timofey Klevakin. 3. Volodymyr Horn-Agich. Sẽ là một thiếu sót rất lớn nếu em không nhớ đến chú chim ruồi sắt Volodymyr trong video hôm nay. Các bạn biết đấy, trong khi máy bay chiến đấu có xu hướng trở nên lớn hơn và đắt hơn, khi quân đội các nước yêu cầu dùng chúng nhiều hơn, trong các cuộc chạy đua vũ trang thì vẫn luôn có một số nhà thiết kế máy bay tin rằng một máy bay chiến đấu đơn giản, nhẹ và mini hơn cũng có thể đứng ở vị trí riêng của mình và đáp ứng những nhu cầu khắt khe của các nhà quân sự. Đó chính là lý do mà chiến đấu cơ mini Volodymyr ra đời. Đây là một loại máy bay tiêm kích hạng nhẹ do hãng Falcon Aircraft phát triển cho không quân Hoàng gia Anh. Và nó cũng được trang bị cho không quân Ấn Độ và từng tham gia chiến tranh giữa Ấn Độ và Pakistan. 2. Mini C-17 Globemaster. Nếu quan tâm đến vấn đề quốc phòng của Mỹ, hẳn các bạn đều biết không quân Hoa Kỳ có một số máy bay nhanh nhất, xấu nhất, lâu đời nhất, lớn nhất và đắt nhất trên thế giới. Nhưng bạn có biết nó cũng có cái dễ thương nhất không? Đúng vậy, Mini C-17 Globemaster có lẽ là chiếc máy bay duy nhất trong danh sách này không thể bay. Nhưng nó chắc chắn khiến trái tim bạn bay bổng bởi thân máy bay nhỏ xíu, chiếc mũi mập mạp, 4 động cơ phản lực và một chiếc đuôi chữ T nhỏ bé. Chiếc Mini này là phiên bản thu nhỏ của chiếc C-17, một máy bay phản lực chở hàng cực khủng của Mỹ. Với khoảng 82 tấn quân, vật tư, phương tiện hoặc bất kỳ thứ gì khác mà quân đội cần vận chuyển. Về cơ bản thì chiếc Mini C-17 Globemaster hoàn toàn giống với phiên bản thật về các chi tiết. Bảng điều khiển máy bay, buồng lái, cầu thang cửa bên hông, cánh của nó và nhiều thứ khác. Tuy nhiên nó không dành cho những cuộc chiến trên không nảy lửa mà chỉ phục vụ cho nhu cầu tham quan, giải trí của mọi người. 1. McDonnell XF-85 Goblin. Cuối cùng trong danh sách hôm nay là phi cơ chiến đấu ký sinh XF-85 Goblin của Mỹ, mẫu máy bay chiến đấu phản lực nhỏ nhất từng được chế tạo. Máy bay XF-85 Goblin ra đời với lý do rất đơn giản. Oanh tạc cơ B-36 cần được hộ tống khi tham chiến, thế là quân đội Mỹ bắt đầu chuẩn bị đội quân hộ tống. Theo đó, máy bay ký sinh XF-85 Goblin được thiết kế với chiều dài chỉ khoảng 4m và cao chưa đến 3m. Sải cánh khi gặp lại dài 1,5m.
trọng lượng khoảng 3 tấn, được trang bị 4 súng máy hạng nặng và đạt tốc độ hơn 950 km/h. McDonnell XF-85 Goblin tựa như các tử sĩ. Trong trường hợp máy bay chủ bị tấn công, nó sẽ tách ra khỏi máy bay chủ và sử dụng vũ khí của mình để tấn công mục tiêu và bảo vệ an toàn cho máy bay chủ. Hãy comment bên dưới phần bình luận tên chiến đấu cơ mini nào làm bạn ấn tượng nhất. Theo bạn, Việt Nam nên trang bị chiếc máy bay chiến đấu nào trong danh sách mà Emin vừa giới thiệu? Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.